Một cuốn sách dẫn bạn vào thế giới của trẻ thơ, là cái thế giới mà khiến bạn bật cười vì những trò đùa quậy phá tinh nghịch. Nhưng mà thế giới này lại cũng có khi khiến bạn rơi nước mắt vì những hối lỗi ngây ngô xuất phát từ tình yêu trong sáng của một đứa trẻ. Cái thế giới làm bạn hào hứng khi phiêu lưu cùng cậu bé Dê Dé qua những trải nghiệm mới lạ. Nhưng cũng có khi nó khiến trái tim bạn dịu dàng trìu mến vì tình cảm chân thành mà Dê Dé dành cho những người bạn tưởng tượng của mình. Cái thế giới khiến bạn ngạc nhiên vì những khả năng không tưởng ở một cậu bé chưa đến 6 tuổi như Dê Dé. Nhưng có khi lại khiến bạn cảm thấy chua xót vì nhận ra sự nghèo đói có thể che mờ trái tim thiện lương của người lớn và làm tổn thương tâm hồn trẻ thơ đến nhường nào. Cái thế giới làm bạn nhận ra sẽ tuyệt vời như thế nào nếu có được một người bạn đồng điệu về tâm hồn, dù bạn và người đó có cách nhau cả vài chục tuổi. Nhưng bạn cũng nhận ra sẽ là bàng hoàng, sẽ là đau khổ không thiết sống nếu mà bạn mất đi người bạn tri kỷ đó. Cái thế giới khiến bạn nhìn thấy vẻ đẹp kỳ diệu của tình yêu thương, bao dung vô điều kiện từ một tâm hồn bé bỏng. Rồi bạn lại nhận ra, nếu lỡ làm tâm hồn kia vỡ vụn thì dù bạn có cố làm bất cứ điều gì để sửa sai, mọi chuyện có lẽ là quá muộn. Nhưng bạn lại cũng nhận ra, liều thuốc tiên để chữa lành tâm hồn tổn thương lại chính là thời gian và tình yêu thương. Bạn sẽ cười ở những chương đầu của cuốn sách, nhưng rồi bạn sẽ thổn thức và dàn dụa nước mắt ở những trang cuối. Ai cũng từng là trẻ thơ, cũng từng sở hữu những khả năng kỳ diệu, là sự sáng tạo, tò mò và trí tưởng tượng phong phú, là trái tim trong sáng và tình yêu thuần túy không toan tính. Rồi khi trưởng thành, một ngày bạn nhận ra là mình cần phải đi học lại cách yêu thương thực sự. Hoặc có thể bạn nhận ra là mình đã vô tình đánh mất những điều tuyệt vời đó chỉ vì cuộc sống, chỉ vì mưu sinh, vì guồng quay của xã hội, hay là vì những người lớn đã tước mất nó khỏi bạn. Cây cam ngọt của tôi là một tác phẩm văn học Brazil của nhà văn João Mauro, có tên tiếng gốc Bồ Đào Nha là Milpe de la Trinta Lima và tên tiếng Anh là My Sweet Orange Tree. Cuốn sách được xuất bản vào năm 1968 và được đưa vào chương trình dạy tiểu học của Brazil. Nó đã được bán bản quyền cho 20 quốc gia và chuyển thể thành phim điện ảnh. Tiểu thuyết này là cuốn tự truyện của tác giả về chính những trải nghiệm thời thơ ấu của mình bằng một ngôn ngữ giản dị và gần gũi. Đây là một trong những cuốn sách văn học kinh điển bán chạy nhất trong lịch sử văn học của Brazil. Tại Việt Nam, cây cam ngọt của tôi cũng nhận được nhiều sự yêu thích và đánh giá tích cực của độc giả. Dù đây là tác phẩm văn học của thiếu nhi, nhưng lại được độc giả ở nhiều lứa tuổi khác nhau đón nhận. Không chỉ là các bạn nhỏ,
mà đến các lứa tuổi lớn hơn như học sinh, sinh viên, phụ huynh cũng đều yêu thích và có những phản hồi tích cực về tác phẩm này.